Đoạn phim đáng sợ này không có nguồn thông tin chính thức nên không thể biết chính xác địa điểm cũng như nguồn gốc đến từ đâu. Nhưng những gì được ghi lại trên phim, người ta đoán rằng khung cảnh xung quanh rất giống một viện triển lãm đang trưng bày những con hình nhân có vẻ bề ngoài khá rùng rợn. Nhưng điều khiến nhiều người xem lạnh sống lưng lại không phải những con hình nhân đáng sợ kia, mà một điều rất khác. Xem nha. Khi người quay lia camera qua một tấm gương, vô tình anh ta đã quay được một sự hiện ra đáng sợ của một bóng đen không biết từ đâu phản chiếu qua gương, đang chậm rãi di chuyển từ phải sang trái như vậy. Và nếu xem kỹ hơn, bạn sẽ nhận ra đó là cái dáng thon thon của một người phụ nữ búi tóc thời xưa. Khi bóng đèn xuất hiện trong gương, người quay phim không hề nhìn thấy nó. Có thể do anh ta không để ý, bởi lúc bấy giờ xung quanh không còn ai khác. Và bạn cũng có thể nhìn thấy rõ một điều, đó là sự biến mất đột ngột đáng sợ của cái bóng kia. Và cũng chính chi tiết này, nhiều người xem tin rằng đây chính là một hồn ma vô tình được camera quay lại. Sherin Lewis và cô con gái 3 tuổi Iya gần đây đã chuyển đến một ngôi nhà cổ thời Victoria ở Cardiff, nước Anh. Mọi chuyện sẽ rất bình thường nếu như cô con gái nhỏ của Sherin không nói rằng nó đã nhìn thấy một người đàn ông có một cái đầu và một cặp mắt rất xấu xí luôn đi ngang qua khu nhà và đi dọc theo hành lang lầu trên. What is it? Bad eyes. Bad eyes? Yeah. Bad eyes. Bad eyes. Yeah. Where? Guys. Upstairs. Nope. No, I'm not doing this again. I'm not doing this again. Please. Vì tin rằng con gái nhỏ không nói dối nên Sherin bắt đầu tìm hiểu về lịch sử của ngôi nhà. Và cô đã phát hiện ra một chi tiết rùng rợn là ngôi nhà này đã được xây cất trên một chiến trường thời cổ đại năm 1485. Sherin bắt đầu lo lắng cho con gái bởi cô mơ hồ đoán rằng Aya có thể đã nhìn thấy một hồn ma của người lính nào đó đã tử nạn trong trận chiến năm xưa. Và để tìm hiểu sâu hơn, Sherin đã quyết định đặt một camera an ninh ở hành lang tầng trên. Ngay đêm hôm sau, điều ma quái này xảy ra. Mum, let me help. Mom, Dad. What is it? Dad. What? Dad. Scared of what? Who is it? No. Is someone there? Yeah, bad eyes. 2 eyes. Bad 2 eyes. Had that. Hi. Eye. Hey. Hiya. Is he doing anything? What's he doing? Right, see you later, Mr. Soldier Man. What? Are you laughing at him? Is he being funny? Is he being funny? That's good, isn't it? You're still looking at someone. Oh my god, she's...
What? No, please don't. No, stop. It's okay. It's okay. Sorry, you just scared Mummy. Sorry, you just scared Mummy. It's not scary. It's not scary. He's a funny friend, isn't he? He's a funny friend. Yeah. Yeah. Điều đáng sợ đầu tiên mà camera an ninh ghi lại được là những âm thanh giống như một người đang thở hấp hối này. Sau đó lại là những câu nói kỳ lạ của cô bé Aya. Soren nói rằng ban đầu cô rất thích ngôi nhà cổ này, nhưng bây giờ cô cảm thấy lo lắng hơn cho Aya bởi con bé luôn nói về những điều kỳ lạ và cũng chỉ có nó mới nhìn thấy được hồn ma kia. Một cô gái trẻ người Mỹ có tên là Smartly. Cô gái cũng chỉ là một người dùng cơ bản trên nền tảng TikTok. Nhưng gần đây Smartly lại chia sẻ một cảnh phim ma quái vô cùng được lấy từ chiếc camera an ninh trước nhà cô. Lúc bấy giờ đã hơn 8 giờ tối, khi xung quanh đều tối đen như mực. Xa xa cách nhà cô vài trăm mét, đột ngột xuất hiện một thứ quái dị như thế này. Cô gái nói rằng mặc dù đã xem đi xem lại cảnh quay, nhưng cô không thể xác định được đó là gì. Như thể đó là một người đang bước đi, nhưng không hiểu vì sao lại chỉ thấy được từ phần hông trở xuống, giống như dáng người đó chỉ có phần thân dưới mà thôi. Sau khi đoạn phim ma quái của Smartly được lan truyền, nhiều người xem đã nhìn ra và nói rằng đó là hồn ma của một cô gái mặc váy trắng đã từ gốc cây đi đến chiếc xe và đã biến mất trước khi chạm vào chiếc xe kia. Nhưng còn bạn thấy gì ở cảnh phim ma quái này? Đặt suy nghĩ của bạn dưới phần bình luận nhé! Vào một đêm khuya, một nhóm bạn trẻ người Chile đang tiến vào một bệnh viện đã tạm ngừng hoạt động để tìm kiếm những cảm giác mà ngày thường họ không bao giờ có. Như bạn cũng đã thấy, lúc bấy giờ ngoài nhóm bạn trẻ, xung quanh trống vắng đến lạnh người. Mình tin sẽ có bạn thắc mắc vì sao bệnh viện ngưng hoạt động lại có đèn sáng như vậy. Vì đó là đèn thoát hiểm, nên ngay khi không còn nguồn điện chúng cũng tự hoạt động được. Và cũng nhờ vào những ánh đèn này, ta mới có thể thấy được thứ ma quái sau đây. Xem nha! Familia estaba aquí en el hospital Felipe Borne. Son las... ¿Qué hora es, familia? ¿Qué hora es? La 1:08. La 1:08. Mình tin với lần xem đầu tiên bạn khó có thể nhận ra thứ ma quái kia. Khi nhóm bạn đi trong hành lang thiếu ánh sáng để tiến vào sâu hơn bên trong, bất ngờ ngay phía trước cách họ vài mét đột ngột xuất hiện một thứ gì đó. Khi sự việc đáng sợ xảy ra, không một ai trong nhóm nhìn thấy thứ đen tối kia. Chỉ sau khi họ xem lại cảnh quay, cả nhóm mới đặt ra nhiều câu hỏi về cái thứ ma quái này. Họ khẳng định thứ đó đã hiện diện trước mặt họ, nhưng một thế lực nào đó đã khiến mắt họ không nhìn thấy được khi đi trong hành lang đó.